Nếu một ngày bạn chỉ có vài phút, thậm chí vài chục giây để phản ứng trước một đòn tấn công từ trên không, bạn sẽ làm gì? Nghe có vẻ xa vời, nhưng theo nhiều phân tích quốc tế, đó chính là khoảng thời gian mà một số hệ thống tên lửa hiện đại cần để chạm mục tiêu. Và điều đáng chú ý là một phần của câu chuyện này lại đang tồn tại ngay tại Đông Nam Á. Trong những năm gần đây, có những thông tin cho thấy Việt Nam đã từng bước công khai một phần năng lực tên lửa của mình. Không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để khiến nhiều người phải đặt câu hỏi điều gì đang thực sự diễn ra phía sau. Trước khi đi sâu hơn, có một điều bạn cần hiểu rõ: tên lửa đạn đạo không phải là loại vũ khí giống những gì bạn thường thấy trong phim. Nó không linh hoạt, không thông minh theo kiểu né tránh liên tục, nhưng đổi lại nó nhanh, cực kỳ nhanh. Theo một số nguồn thông tin công khai, vào cuối năm 2019, Việt Nam lần đầu tiên giới thiệu trước công chúng một số hệ thống tên lửa đạn đạo trong biên chế. Đối với nhiều người, đó đơn giản chỉ là một phần của hoạt động trưng bày quốc phòng. Nhưng với những người theo dõi địa chính trị, đây lại là một tín hiệu đáng chú ý. Bởi vì trong thế giới hiện đại, không phải vũ khí nào cũng cần được sử dụng. Có những thứ chỉ cần xuất hiện đúng thời điểm là đã đủ tạo ra tác động. Để hiểu rõ hơn, cần quay lại một câu hỏi bảng: tại sao tên lửa đạn đạo lại luôn nằm trong nhóm vũ khí chiến lược? Nếu nói một cách dễ hiểu, tên lửa đạn đạo là loại vũ khí được phóng theo quỹ đạo đã được tính toán sẵn. Một khi rời bệ phóng, nó gần như không thay đổi đường bay, khác với tên lửa hành trình có thể điều chỉnh, né tránh và bám mục tiêu. Tên lửa đạn đạo bay rất cao, có thể vượt ra ngoài khí quyển trước khi quay trở lại và lao xuống mục tiêu với tốc độ cực lớn. Bạn có thể hình dung nó giống như một vật thể rơi từ không gian, nhưng có định hướng chính xác. Chính đặc điểm này khiến nó trở thành một trong những loại vũ khí khó đánh chặn nhất hiện nay. Theo nhiều báo cáo quốc tế, trong hơn một thập kỷ qua, các vụ thử tên lửa trên thế giới ngày càng gia tăng. Từ bán đảo Triều Tiên đến Trung Đông, đến Đông Âu, tên lửa không còn là biểu tượng của chiến tranh lạnh mà đang quay trở lại như một công cụ răn đe hiện đại. Một ví dụ thường được nhắc đến: một số tên lửa tầm trung có thể đạt tốc độ lên tới Mach 10, Mach 15, tức là nhanh gấp hàng chục lần tốc độ âm thanh. Điều này đồng nghĩa với việc thời gian phản ứng của hệ thống phòng thủ bị rút ngắn xuống chỉ còn vài phút, thậm chí vài chục giây. Trong bối cảnh đó, bất kỳ quốc gia nào sở hữu năng lực tên lửa đều có một lá bài nhất định trên bàn cờ chiến lược. Điều đáng chú ý là Việt Nam không đi theo hướng chạy đua vũ trang ồ ạt. Thay vào đó, theo nhiều phân tích khu vực, Việt Nam lựa chọn xây dựng năng lực đủ dùng nhưng hiệu quả. Trong đó, các hệ thống tên lửa đạn đạo đóng vai trò như một lớp răn đe, không phải để sử dụng trước, mà để đảm bảo rằng bất kỳ hành động gây hấn nào cũng phải được cân nhắc kỹ lưỡng. Theo một số tài liệu công khai và phân tích quân sự, Việt Nam từng tiếp nhận các hệ thống như Scorpène từ cuối những năm 1970, tầm bắn khoảng 300 km. Nghe có vẻ không quá xa, nhưng nếu đặt vào bản đồ khu vực, con số này đủ để bao phủ nhiều khu vực chiến lược quan trọng. Tên lửa dài hơn 11 m, nặng gần 6 tấn, mang đầu đạn nặng gần 1 tấn, tốc độ có thể đạt khoảng Mach 5. Điều đáng chú ý, sai số có thể lên tới vài trăm mét, nhưng với đầu đạn lớn như vậy, mức độ thiệt hại vẫn rất đáng kể. Một trong những điểm quan trọng nhất nhưng lại ít được nhắc tới, hệ thống phóng di động. Các bệ phóng không cố định, chúng được đặt trên xe chuyên dụng, có thể di chuyển liên tục. Điều này tạo ra hai lợi thế lớn: khó bị phát hiện, tăng khả năng sống sót trong chiến tranh hiện đại. Không biết đối phương ở đâu chính là một lợi thế chiến thuật cực lớn. Theo một số nguồn phân tích, có những dấu hiệu cho thấy một phần các hệ thống đã được nâng cấp, ví dụ như từ Scorpène lên các tiêu chuẩn cao hơn. Nếu điều này là chính xác, tầm bắn có thể tăng lên khoảng 600-700 km. Quan trọng hơn, độ chính xác được cải thiện đáng kể. Sai số có thể giảm từ hàng trăm mét xuống chỉ còn vài chục mét. Sự khác biệt này là rất lớn. Một mục tiêu như sân bay kho nhiên liệu trung tâm, chỉ huy có thể bị vô hiệu hóa chỉ với số lượng rất hạn chế. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Điều đáng chú ý hơn nằm ở phía sau, đó chính là công nghệ. Theo một số tài liệu chuyên ngành, Việt Nam đã có những bước tiến trong việc làm chủ nhiên liệu tên lửa lỏng. Đây là nền tảng cực kỳ quan trọng, bởi vì không có nhiên liệu không thể vận hành tên lửa. Và từ nền tảng này, bước tiếp theo gần như tất yếu nhiên liệu rắn. Một bước tiến lớn, nhanh hơn, ổn định hơn, dễ triển khai hơn. Một ví dụ thường được nhắc đến trong các phân tích tên lửa hành trình nội địa như 0,91. Dù tầm bắn chưa lớn, nhưng điều quan trọng không nằm ở con số, mà là việc nó được phát triển trong nước. Điều đó cho thấy Việt Nam không chỉ sử dụng, mà đang từng bước làm chủ. Nếu nhìn rộng ra toàn bộ khu vực, bức tranh bắt đầu trở nên rõ ràng hơn theo một cách không quá ồn ào nhưng lại rất đáng suy ngẫm. Theo một số phân tích địa chiến lược, khi tầm bắn của các hệ thống được mở rộng, câu chuyện không còn dừng lại ở phạm vi lãnh thổ đơn thuần nữa. Nó bắt đầu liên quan đến những khu vực then chốt
những điểm có ý nghĩa về quân sự, kinh tế và kiểm soát không gian. Khi đặt những con số đó lên bản đồ, người ta nhận ra rằng một số khu vực chiến lược trong khu vực hoàn toàn có thể nằm trong phạm vi ảnh hưởng. Nhưng điều quan trọng cần nhấn mạnh là điều này không đồng nghĩa với việc sử dụng. Nó không phải là một kế hoạch tấn công, mà giống như một dạng bảo hiểm mang tính chiến lược. Một cách dễ hiểu hơn, đây là kiểu năng lực mà chỉ cần tồn tại cũng đủ để thay đổi cách suy nghĩ của đối phương. Bởi vì trong bất kỳ kịch bản leo thang nào, điều đầu tiên các bên phải cân nhắc không phải là họ có thể làm gì, mà là cái giá họ có thể phải trả. Theo góc nhìn này, các hệ thống tên lửa không đơn thuần là vũ khí. Chúng là một dạng thông điệp, một tín hiệu được gửi đi một cách có tính toán, rằng nếu mọi thứ vượt qua một ngưỡng nhất định, thì phản ứng sẽ không còn là giả định nữa. Và chính cái trạng thái có nhưng không dùng đó mới là yếu tố tạo nên sức răn đe thực sự. Không cần phô trương, không cần tuyên bố mạnh mẽ, nhưng đủ để bất kỳ ai liên quan cũng phải dừng lại một nhịp trước khi đưa ra quyết định. Trong bối cảnh khu vực, một số điểm nóng đang thu hút sự chú ý, ví dụ như căn cứ hải quân Rim tại Campuchia. Theo nhiều báo cáo quốc tế, căn cứ này đang được nâng cấp với sự tham gia của các yếu tố bên ngoài vị trí của nó, chỉ cách Phú Quốc khoảng 30 km, một khoảng cách cực kỳ nhạy cảm về mặt quân sự. Theo các phân tích địa chính trị, khu vực này liên quan đến tuyến hàng hải Malacca, chuỗi cung ứng năng lượng. Hàng dưới nhau đâu, cạnh tranh ảnh hưởng giữa các cường quốc. Khoảng 70 đến 80% dầu nhập khẩu của một số nền kinh tế lớn đi qua khu vực này. Điều đó khiến bất kỳ thay đổi nào cũng có thể tạo ra hiệu ứng dây chuyền. Điều đáng nói là cách Việt Nam phản ứng không có những tuyên bố gay gắt, không có động thái đối đầu, thay vào đó là theo dõi, đánh giá, chuẩn bị. Đây không phải là sự thụ động, mà là một lựa chọn chiến lược. Khi ghép tất cả lại, một điều bắt đầu trở nên rõ ràng. Sức mạnh không chỉ nằm ở số lượng vũ khí công nghệ tối tân, mà nằm ở cách sử dụng và cách gửi tín hiệu. Tên lửa trong trường hợp này không chỉ là vũ khí, mà là một thông điệp. Nhìn lại hại toàn bộ câu chuyện, từ những vụ phóng tên lửa trên thế giới đến những hệ thống ít được nói đến tại Đông Nam Á và những chuyển động âm thầm trong khu vực, có một điểm chung của mọi thứ đều liên kết với nhau. Không có sự kiện nào là hoàn toàn độc lập, và không có quyết định nào là không có hệ quả. Trong bối cảnh đó, lựa chọn của Việt Nam không chạy đua ồ ạt, không phô trương, nhưng không đứng yên có thể chính là điều đáng chú ý nhất. Bởi vì cuối cùng, sức mạnh thực sự không nằm ở việc bạn có gì, mà nằm ở việc bạn có kiểm soát được tương lai của mình hay không.